trở lại với Lisa Channel và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau mở một tiệm bánh hamburger nha. Có rất là nhiều topping kèm theo nè và một tiệm hamburger với đầy đủ các đồ dùng và dụng cụ trong bếp. Bây giờ chị sẽ bắt đầu làm chiếc hamburger đầu tiên nha. Đây là một phần ăn combo với đầy đủ hamburger, nước ngọt và cả khoai tây chiên nữa. Bây giờ chị sẽ qua đơn hàng tiếp theo nha. Và đơn hàng tiếp theo cũng là một phần combo với hamburger, nước ngọt và khoai tây chiên. Lần này siêu đặc biệt luôn nè, đó cũng là một phần combo bao gồm nước ngọt và khoai tây chiên. Nhưng mà phần hamburger này sẽ là một phần hamburger khổng lồ và với 2 tầng bánh luôn nè. Trong phần bánh này rất là hấp dẫn luôn đúng không nè? Và tiếp theo chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm cửa hàng bánh hamburger này nha. Đầu tiên chúng ta sẽ in những cái trang này ra nè. Đây là những gì chị vẽ ở trên máy tính nè, sau đó chị sẽ đem ra in được nè. Cũng rất là nhiều đồ ăn đúng không nè? Sau khi in ra rồi, chúng ta sẽ bắt đầu sử dụng kéo để cắt tất cả những cái chi tiết trong tờ giấy này ra nha. Và đây là thành quả sau khi chị đã cắt xong rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ dùng những trang bìa này. Chúng ta sẽ lấy những cái trang bìa này ra và dán lại trước nha.
nắm được những cái món ăn, đồ dùng này thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo 2 mặt để dán ở mặt đằng sau của những hình này nhé. Và cứ như vậy là chúng ta cũng đã làm xong quyển sách hamburger ngày hôm nay rồi nè. Cực kỳ đơn giản và dễ làm đúng không các em? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.